Hello mọi người, welcome to my channel. Tên của Nhi là Thảo Nhi Lê. Tên của mình, tên của Nhi là Ải Nhi Lê. Mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Thì như mọi người biết là đối với Nhi và Daphne Studio, tất cả mọi thứ đến từ Love Yourself. Mà Love Yourself phải đến từ bên trong ra bên ngoài. Vì như nói thật với mọi người, dù mình đẹp như thế nào, mình mặc quần áo đắt tiền như thế nào, nhưng tâm hồn của mình và bên trong của mình không hài lòng, mình không happy. Tất cả những cái đấy làm cho mình không hạnh phúc. Và hạnh phúc đến từ bên trong. Yêu bản thân mình ở bên trong là yêu những cái điểm xấu của mình luôn. Tại vì con người mình không ai để ra hoàn hảo. Thì ai cũng có một câu chuyện khác nhau. Và không quan trọng mình giàu hay mình nghèo, ai cũng có một cái nỗi đau riêng của mình. Và ai cũng phải tự biết tìm giải pháp cho những cái nỗi đau đấy của mình. Và vì thế cái chủ đề này Nhi cảm thấy rất là hay. Và nó cũng giúp đỡ Nhi để Nhi cải thiện con người của Nhi là đi thiền. Ngày hôm nay Nhi có một người rất là thú vị Nhi muốn giới thiệu với mọi người. Thì trong 2020 ai cũng gặp một chút biến cố, khó khăn và stress, áp lực trong cuộc sống. Thì cả với cá nhân của Nhi cũng thế. Và may mắn là trong năm 2020 Nhi cũng gặp một chị là chị Hương. Chị Hương chào mọi người. Chào các bạn. Và chị Hương chính là người đã hướng dẫn Nhi đi thiền. Thì Hương, chị giới thiệu cho mọi người là chị làm gì và mọi thứ để mọi người có thể làm quen với chị được. Chào các bạn, mình tên là Hương. Mình có quá trình là 5 năm sống ở trong chùa. Thì 5 năm đó thì mình đã tìm kiếm được cái thứ nhất là một phần là bản thân mình và cái phương pháp thiền như nào để cho cái bản thân mình nó có thể yên ổn hơn và nó tốt lành hơn. Và cái đặc biệt của chị Hương là chị không phải là thiền bình thường, mà là chị dạy thường theo kiểu là gọi là thiền chuông. Thì hôm nay chị cứ kể chuyện cho mọi người thử xem là cái thiền chuông nó như thế nào và cái bát này là cái bát gì vậy? Mình xin giới thiệu với các bạn là đây là cái chuông hay còn gọi là singing bowl. Singing bowl. Nó được gọi là cái bát biết hát. Cái tên của nó rất là dễ thương. Nó được gọi là cái bát biết hát. Thì cái bát biết hát này nó mang lại một cái tần sóng âm thanh rất là dễ chịu. Nó sẽ giúp cho cái cơ thể chúng ta balance, yên bình, cân bằng. Đấy. Thì các bạn có thể nhìn thấy dễ dàng này khi mà mình rung. Quay ra gần luôn. Mày gọi được bản nước. Thì cái đấy là cái âm thanh ấy, cái gọi là frequency ấy. Cơ thể của chúng ta thì trên 70% là nước. Và cái nước nó rất là diệu kỳ khi mà cái sóng âm nó đi vào. Đấy. Thì khi sóng âm của cái tiếng chuông này nó đi vào thì cái máu huyết trong cái cơ thể của chúng ta nó sẽ được cân bằng, nó sẽ được lưu thông và nó mang lại cái cảm giác dễ chịu, thoải mái. Đúng rồi, rất thoải mái. Lần nào đi thiền xong với cả chị đi thiền với chị Hương xong ấy thì nó cảm như là mình vừa đi spa về ấy. Nó rất là thư giãn, làm cho mình relax và kiểu thật sự thoải mái luôn ấy. Sau khi lần nào đi thiền xong đầu óc của Nhi mọi thứ nó nhẹ hơn và Nhi suy nghĩ nó cũng kiểu clear hơn ấy. Thì như mọi người nhìn thấy trong cái bát vừa rồi mà chị Hương cầm là chị cho nước vào để mọi người có thể nhìn được cái độ rung động. Thì cái độ rung động là một cái loại âm thanh ấy. Cái mà Nhi cảm thấy bản thân Nhi cảm thấy nó dễ chịu, cảm thấy như là cái âm thanh ấy nó vào người Nhi luôn ấy. Rồi nó có một cái độ rung động. Rung động, đúng rồi, nó rung trong người Nhi luôn ấy. Nó sẽ đi thẳng vào cái cơ thể của mình, đi thẳng vào não bộ của mình. Tại vì là có hai thứ sẽ đi rất là nhanh để có thể tác động trực tiếp với não của chúng ta. Đó là âm thanh và mùi. Ví dụ như bạn có thể ngồi đây nhưng bạn có thể nghe được cái âm thanh ở ngoài đường phố. Đấy, thì cái âm thanh nó đi rất là nhanh và nó đi xuyên không gian được. Tại sao chị nghĩ là thiền là quan trọng? Và tại sao ai cũng nên đi thiền? Thường thì cái lúc đầu ấy, khi mà mọi người nhắc đến thiền một cái thì nhiều khi người ta có cái cảm giác là nó hơi xa vời một chút xíu. Nhưng nếu mà chúng ta sử dụng cái bộ môn thiền này chỉ ở mức tức nghĩa là cơ bản nhất, đơn giản nhất, đó là làm cho cái cơ thể mình nó được khỏe mạnh. Đấy.
thì nó là một điều rất là cần thiết trong cuộc sống. Là sao? Bởi vì là hàng ngày chúng ta có rất nhiều điều mong muốn và chúng ta có rất nhiều điều suy nghĩ, thì thường hay làm cho chúng ta cảm thấy là lo lắng, rối loạn hoặc là như nào đó. Thì khi mà chúng ta ngồi xuống, người ta ngồi thiền xuống và người ta hít thở sâu thì người ta sẽ bình ổn lại, và khi cái cơ thể mình bình ổn thì mình sẽ dễ dàng hơn trong công việc, mình sẽ đưa ra được những cái quyết định và nó thuận lợi hơn. Hàng ngày mình đối diện rất là nhiều năng lượng. Trong ngày mình cũng không phải là lúc nào mình cũng gặp người nào mà tích cực, đôi khi mình gặp rất là nhiều người tiêu cực. Xong rồi mình bị stress, bị áp lực, bị đôi khi bị sợ hãi luôn ấy, gọi là anxiety ấy. Mình thấy mình phải có những cái giây phút mà mình ngồi yên, bình lặng lại, đúng không? Để cho mình có thể mình recharge ấy, để sạc cục pin lại ấy. Mọi người có thể bắt đầu được bằng baby step, kiểu như là một tuần một lần cũng được, kiểu 10 phút. Thì về đến câu hỏi tiếp theo, chị nghĩ là mình có thể bắt đầu thiền như thế nào được? Thì cái bước đầu của quá trình học thiền đấy, thì thứ nhất là mình cái quan trọng nhất của nó đó là thực hiện đều đặn. Ví dụ như một ngày mình chỉ dành cho nó là 5 phút thôi cũng được, nhưng mà mình nên thường xuyên thực hiện nó. Ví dụ đầu tiên có thể một tuần 2 lần hoặc là 3 lần, hoặc có thể nhân lên một chút xíu. Nó một thói quen ấy, mình phải làm cho nó thành một thói quen. Và bước đầu thì mình sẽ hít thở sâu, mình chỉ tập trung vào hơi thở của mình thôi. Đấy, thì mình tập trung vào hơi thở của mình phải chọn cái vị trí ngồi thế nào đó để thuận lợi. Đấy, thì mình tập trung vào hơi thở của mình. Thì nếu mà bạn thiền quán được thì tức nghĩa là bạn sẽ quán là hơi thở đi vào lỗ mũi, xuống cổ họng, xuống ngực và xuống bụng, phình lên. Sau đó thì lại hơi thở đi ra, thì bắt đầu từ bụng, sau đến ngực, rồi đến cổ, rồi đến mũi, rồi hơi thở đi ra. Còn nếu mà bạn cảm thấy rằng là như thế nó nhiều quá thì thôi, bạn có thể chỉ đơn giản mà được, hít vào, thở ra và chỉ quan sát cái lỗ mũi của mình thôi. Hơi thở đi vào, hơi thở đi ra, hơi thở đi vào, hơi thở đi ra. Là cơ bản là như thế. Cơ bản là như vậy. Và khi mà chỉ khoảng độ 2-3 giây sau thôi là ngay lập tức trong đầu mình sẽ nghĩ rằng ví dụ như nhanh mình chuẩn bị phải làm cái này, hoặc là ngày hôm nay mình sẽ phải thế này. Đấy, thì chơi đâu mình lại phải nói với bản thân mình là mình chỉ có 5 phút để ngồi thiền thôi. Vì vậy cho nên là mình tập trung trở lại, đây là giờ phút thiền, thì mình lại quay lại. Vì thế lúc mà Nhi nói là cái đầu óc của mình ấy, nó suy nghĩ là chuyện bình thường, nó sẽ không bao giờ thôi suy nghĩ đâu. Thì mọi người cũng bao giờ đừng nghĩ là cái suy nghĩ là một cái gì không tốt trong giây phút đấy. Mọi người cứ cảm nhận nó và nhận cái gọi là gì, nhận định nó Việt Nam gọi là gì? Như kiểu mình đang ở Việt Nam khó quá, kiểu như mình đang nghĩ một cái gì đó trong lúc đấy, như là nghĩ là tối nay đi chơi đâu, đi ăn gì. Mình cứ nghĩ nó, mình nhận diện nó, nhưng mình kiểu ok tí nữa trả lời. Cái sự nó không quên đâu. Đối thoại với chính mình rất là quan trọng. Bởi vì là một ngày trôi đi, nó có rất nhiều sự kiện, rất nhiều việc và rất nhiều mối quan hệ. Ví dụ mối quan hệ giữa mình với bạn mình, quan hệ với gia đình, quan hệ công việc, rồi rất nhiều các mối quan hệ. Có những lúc mà nó thuận thì không làm sao, nhưng mà cái lúc mà nó rắc rối với sếp chẳng hạn, đấy thì mình lại phải ngồi xuống hỏi chính bản thân mình. Và nhiều khi có những lúc mình buồn lắm, thì chính bản thân mình lại có một cái tìm cách để xoa dịu chính gọi là cái tổn thương bên trong, cái em bé bên trong mình. Your inner child. Kiểu đôi khi ấy, mình có những cái vấn đề trong cuộc sống và con người của mình thì hay tại tội cho người đối diện lắm. Mình cứ hay tại tội cho người đối diện, nhưng thật ra nó là đôi khi là vì mình ấy, nó là vì bản thân mình có một cái vấn đề ấy, không phải là người đối diện mình đâu. Thì thế mình cần những cái thời gian yên lặng đấy thì mình có thể hỏi bản thân mình thực sự là cái lúc đấy là cái vấn đề đã xảy ra là vì mình hay là vì ai hay tại sao ấy. Và không phải là muốn là luôn luôn là cái người đối diện mình là người sai đâu. Như ở Việt Nam như thế, cuộc sống nó trôi qua kinh khủng nhanh luôn, mình sống so fast, social media, TikTok, mọi thứ, kiểu cái thời gian mà mình focus ấy, nó càng ngày càng nhanh, chỉ có mấy giây thôi mọi người thấy không? Instagram story, TikTok chỉ có 15 giây. Và đôi khi mình sống nhanh như vậy, mình chả có thời gian để mình ngồi im, mình suy nghĩ sâu sắc về những cái vấn đề ấy. Mình bị trôi đi và cuốn đi trong cuộc sống, vì những cái mạng xã hội, vì cuộc sống, công việc, bạn bè, đi chơi. Và đôi khi mình lại sống không sâu sắc nữa. Mình không hiểu bản thân mình cũng không bao giờ ngồi tự tâm sự với bản thân mình là mình muốn gì, mình cần gì, mình thích gì, mình là ai. Thì Nhi nghĩ là đi thiền là một cách để mình có thể mình cân bằng lại cuộc sống ấy. Rồi, và lúc nãy chị vừa chỉ cho mình cái chuông nhỏ đúng không? Thì cái chuông to này có khác gì không? Các bạn thử nghe ha.
Thì xem là âm thanh của nó nào ha. Cái chuông lớn của mình, cái chuông này mình thường sử dụng trong cái lĩnh vực mà trị liệu. Nghe kiểu rung hết người. Đấy, khi mà bạn có cái cảm giác gì đó, ví dụ như là bất an hoặc lo lắng một cái, thì khi mà mình gõ cái chuông lại lên một cái, thì những người bạn của mình mà khi mình gõ lên thì bạn sẽ ngay lập tức bạn ấy bình ổn lại nhanh hơn. Đấy. Thì khi mà mình học ấy, thì là cái chuông trị liệu này thì nó được làm bằng 7 cái nguyên liệu. Thì cái 7 nguyên liệu đấy thì nó sẽ tương ứng với 7 cái chakra và nó liên quan đến vũ trụ. Liên quan đến vũ trụ thì khi mà ví dụ như là khi chúng ta bị thay đổi thời tiết này, thời tiết nó lên xuống các thứ ấy, thì cái cơ thể của chúng ta cũng sẽ lên xuống theo cái thời tiết đấy. Ví dụ như là đợt này Sài Gòn rất là khó chịu, bởi vì mọi người hay bị nhiều ở cái cổ. Đúng không? Mọi người hay bị đau cổ rồi nóng rồi các thứ, rồi viêm họng các kiểu, thì nó ảnh hưởng bởi nhiều đến không gian. Thì cái không gian rất là cái quan trọng. Bình thường khi mà mình gõ cái chuông này, mình sẽ phải gõ 4 góc nhà để làm sạch không gian. Tại vì cái cơ thể của chúng ta là một tiểu vũ trụ thu nhỏ, nhưng mà cái không gian xung quanh đấy, nó sẽ tác động cùng một lúc. Đấy. Thì khi mà bạn cân bằng ấy, thì bạn phải để ý đến cái không gian ngồi của mình nữa. Đấy. Cái nơi mà mình ở rồi em thấy cái quan trọng lắm đấy. Quan trọng, những cái surrounding của mình rất quan trọng. Nếu mình muốn phát triển bản thân mình và mọi thứ mà không gian của mình cảm thấy không ổn định ấy, thì mình ở trong một cái chỗ mà nó rất là cảm thấy không thoải mái ấy. Hàng ngày mình đi ngủ, mình ở đấy, mình xong rồi mình cảm thấy không vui ấy. Nó vào trong cái tâm trạng của mình, nó vào trong người của mình ấy, khó chịu lắm. Tại vì là cái yếu tố quyết định quan trọng đó là làm sạch cái không khí này. Thì khi mà cái chuông này nó rung lên nó sẽ dịch chuyển trong không gian này, nó sẽ làm sạch. Đấy, làm sạch cái không khí đấy. Thì khi nó làm sạch thì chúng ta sẽ có cái cảm giác nó nhẹ nhàng hơn, nó dễ chịu hơn. Bởi vì cái hơi thở của chúng ta hít vào, bởi vì chúng ta sẽ nạp năng lượng bằng hơi thở rất là nhiều. Và thêm một câu hỏi nữa em nghĩ là cũng quan trọng là chắc là bây giờ mọi người đang xem, mọi người ai cũng cảm thấy rất là exciting và cũng muốn thử, đúng không? Thì chắc mọi người bây giờ câu hỏi là cái này bây giờ mình tự mình làm ở nhà được không, hay là mình phải gặp một người mà chuyên về thiền chuông? Thực ra nếu mà mình có một người hướng dẫn thì nó sẽ tốt hơn cho mình. Còn nếu mà bạn, trong trường hợp mà bạn muốn tự bản thân ấy, thì nó có hai cách. Thứ nhất là nếu mà được thì nên đi gặp họ trước khi mình tự, thì họ sẽ cho mình một cái đường hướng nhanh hơn. Đấy. Sau đó thì về nhà bạn có thể tự gõ chuông cho bản thân mình. Hoặc nếu trong trường hợp bạn không sử dụng chuông thì bạn có thể bật trên YouTube. Trên YouTube đúng không? Thì trên YouTube có rất nhiều cái kênh về âm thanh đó, thì bạn có thể tự nghe và tự ngồi thiền và tự nghiên cứu. Cái lĩnh vực này cũng có thể tự nghiên cứu được. Thế nhưng mà nếu mà bước đầu có một hướng dẫn thì nó sẽ thuận hơn. Em cảm thấy như là bình thường mà Nhi thiền với cả chị Hương ấy, bình thường là không phải có một chuông đâu, nó có rất là nhiều chuông xung quanh Nhi ấy. Kiểu chị để xung quanh Nhi thôi, chị chuông như là kiểu chơi đàn ấy, chuông cái này. Em nghĩ là không tự làm được. Chị mà gõ chuông cho em thì lúc em đang kiểu chỉ có focus vào bản thân em thôi. Nhi chỉ có ngồi Nhi focus vào bản thân Nhi và Nhi kiểu cố gắng kiểu yên tĩnh ấy. Bây giờ nếu mà Nhi mà phải vừa gõ xong nghe, không lại gõ, không lại nghe, mình bị break ấy. Em nghĩ là mình bị break đúng không? Chị thấy sao? Hương thì đa phần là những người ví dụ tự chơi thì nó thiên về những người ví dụ như mình thì là tự chơi như chị ấy. Còn đa phần những người mà để trị liệu hoặc là để tìm sự yên bình theo một cái thì họ sẽ có một người hướng dẫn mình ấy. Em cũng nghĩ thế. Em nghĩ như vậy. Còn nếu mà chắc chắn là mọi người thiền kiểu bình thường ấy, không phải thiền chuông, thì mọi người bật nhạc lên, mọi người tự thiền.
là easy nhất. Nhưng thật sự đối với Nhi cảm thấy cái này nó phù hợp với Nhi, tại vì nó rất là nó vào sâu mình ấy, và Nhi nghe được và Nhi cảm nhận được những cái wave và những cái sóng thì đối với Nhi focus vào nó được và nó dễ cho Nhi để thiền hơn. Và một điều nữa mọi người cũng hay nghĩ là kiểu thiền là hay ngủ gật. Không vấn đề gì, hỏi chị Hương, Nhi ngủ gật rất là nhiều, không có vấn đề. Mình stress, mình đang chill, mình đang kiểu relax thì cái chuyện mà mình tự nhiên ngủ gật nó cũng không sai hết. Mọi người cứ để cho cơ thể mình cứ tự nhiên nhất có thể. Mọi người đừng có gồng lên nó là không được ngủ quá, không được ngủ. Không như vậy. Bởi vì là nó lại quan trọng lại là mục đích đầu tiên của bạn muốn là gì. Trừ những người mà muốn thiên về tâm linh, giác ngộ hoặc là luyện một cái gì đó thì họ sẽ cần khác đi. Nhưng nếu mà bản thân mình mà để cho mình khỏe hơn thì mình chỉ cần hít thở nhẹ nhàng trong khoảng thời gian 5 phút. Và sau đó nếu mà bạn đi ngủ được thì đó càng tốt, đúng không? Rất là tốt. Quan trọng luôn luôn trong cuộc sống mình luôn luôn có một cái giải pháp là solution. Mình đừng bao giờ mình kiểu focus vào cái vấn đề quá nhiều. Mình luôn luôn có một cách để mình giải quyết mọi thứ. Vì thế mọi người luôn luôn cố gắng tích cực, vui vẻ, và đừng bao giờ kiểu bỏ cuộc. Cuộc sống rất đẹp và cuộc sống nó có rất là nhiều thứ mình có thể học hỏi được, mình có thể phát triển được. Và trong cái quá trình mình lớn lên, mình phát triển, nó gọi là growth, thì nó rất là challenging, rất là khó khăn. Khi chúng ta vượt qua các chướng ngại như vậy để chúng ta đạt được những cái thành tựu của mình, thì trên cái quá trình để vượt qua chướng ngại đó thì chúng ta cần quan trọng nhất là bình ổn tâm trí, bình ổn cái bản thân mình. Và khi mà chúng ta ngồi hít thở như vậy, rất nhiều lần khi mà mình ngồi hít thở mà là mình tìm được ra giải pháp từ cái việc đó. Tự nhiên mọi người có thời gian yên tĩnh không? Mọi người nhiên có giải pháp. Vì thế mọi người dành thời gian cho bản thân mình, yêu bản thân mình và đầu tư vào bản thân mình. Thế cảm ơn mọi người hôm nay đã đến cùng với cả Nhi và hôm nay chị Hương nữa. Và Nhi mong mọi người thích cái video ngày hôm nay. Và nếu mọi người thích cái video này, mọi người đừng quên like và subscribe. Cảm ơn các bạn. Bye mọi người.